Crazy Hin là một trong những kênh khám phá đô thị nổi tiếng nhất trên YouTube, với những thước phim thô từ các chuyến thăm của YouTuber Crazy Hin đến nhiều tòa nhà bỏ hoang cực đoan nhất ở Mỹ, từ các bệnh viện tâm thần bỏ hoang đến các cơ sở quân sự đã ngừng hoạt động. Crazy khám phá tất cả, nhưng đặc biệt là những nơi mà ngay cả những nhà thám hiểm cực đoan nhất cũng không dám đến, ít nhất là không phải vào ban đêm và một mình như Crazy vẫn thường làm. Vào tháng 1 năm 2023, anh ấy đã tải lên đoạn phim về chuyến thăm của mình đến trường tiểu học Paul G. hiện đã bị bỏ hoang ở Cleveland. Sau gần một thế kỷ hoạt động, trường học đã đóng cửa vĩnh viễn vào năm 2015 do số lượng học sinh giảm sút. Mặc dù có thông tin cho rằng có kế hoạch biến tòa nhà bỏ hoang này thành một khu nhà ở. Tính đến năm 2024, trường tiểu học Paul G. vẫn bị bỏ hoang và trong tình trạng tồi tệ. Ngay từ khi Crazy bước vào, rõ ràng là nơi này đã không được sử dụng trong nhiều năm và đã bị hư hại nghiêm trọng bởi các yếu tố tự nhiên, những kẻ phá hoại và lối đi. Theo thời gian, các tầng dưới đều bị ngập nước, tường bị bong tróc, cấu trúc không có vẻ vững chắc và có rỉ sét, giấy tờ, sách vở và đủ loại mảnh vụn nằm rải rác khắp nơi trong video. Bạn có thể thấy những dòng chữ được viết bằng phấn mới trên một số bảng trắng, xác nhận rằng mọi người đã ở trong tòa nhà gần đây. Đây thực sự là chuyến thăm thứ hai của Crazy đến trường tiểu học Paul A. Khi anh ấy tải lên đoạn phim về chuyến thăm trường vào tháng 3 năm 2022, một số người trong phần bình luận đã đề cập rằng họ từng là học sinh hoặc giáo viên tại trường và nói về việc thật buồn khi thấy ngôi trường tuổi thơ yêu quý của họ bị tàn phá bởi sự bỏ hoang và thiếu bảo trì. Một chút sau 10 phút khám phá, bạn có thể nghe thấy một loại âm thanh sột soạt và những tiếng động lạ khác phát ra từ đâu đó trong trường học. Đó là gì vậy? Bạn có nghe thấy ai đó ở đây không? Khi Crazy rẽ vào một góc trong hành lang, có thể nhìn thấy đèn tin của một người khác chiếu xuống hành lang. Có vẻ như chỉ có một người, có thể là một nhà thám hiểm đô thị khác hoặc một người chiếm dụng bất hợp pháp. Vào lúc 1 giờ sáng trong một tòa nhà bỏ hoang, rõ ràng là tốt nhất nên tránh thu hút sự chú ý không mong muốn, đặc biệt là khi bạn không biết ý định của người kia. Đó là lý do tại sao Crazy cuối cùng quyết định bỏ chạy thay vì để lộ sự hiện diện của mình, đảm bảo đi theo hướng khác để tránh đụng độ với bất kỳ ai. Sau đó, anh ta đi đến thư viện và khám phá những tầng trên cùng. Khi vào phòng tắm ở tầng trên cùng, anh ta lại có một cuộc chạm trán khác. Có ai đó ở trong đó, làm tôi sợ chết khiếp. Ôi trời ơi, ở cuối phòng tắm, một bóng người dường như đang đứng bất động. Sau cú sốc ban đầu, Crazy rút súng và quay lại bên trong để đối mặt với người đàn ông. Xin chào, cái gì vậy? Ồ, đó là một món đồ chơi. Ôi Chúa ơi, điều đó làm tôi sợ chết khiếp. Hóa ra bóng người đó thực sự là một ma đến nơ đến cảnh đáng sợ. Ai đó có lẽ đã dựng lên để dọa du khách. Điều rùng rợn nhất là mặc dù chúng ta không thể biết chắc chắn ma đến nơ đến canh đã đứng đó bao lâu trước khi đoạn phim được quay, nhưng vì lý do nào đó nó đã đổ về phía trước đúng lúc Crazy nhìn thấy nó. Lời giải thích hợp lý nhất là do sóng âm dội lại từ bức tường. Hầu hết mọi người sẽ bỏ đi ngay khi nhìn thấy ma đến nơ đến canh, nhưng Crazy tiếp tục khám phá phần còn lại của ngôi trường, dường như không hề bị ảnh hưởng bởi trải nghiệm kinh hoàng mà anh vừa trải qua, mặc dù không quên dọn sạch toàn bộ phòng tắm còn lại. Đáng buồn thay, một số phòng trong trường chứa đầy sách, bảng trắng và các vật liệu khác hoàn toàn có thể sử dụng được, lẽ ra có thể được quyên góp cho một trường khác trước khi tòa nhà bị bỏ hoang, nhưng dường như không ai quan tâm đủ để cho đi chúng trước khi trường học bị bỏ hoang. Khoảng nửa giờ sau khi bắt đầu chuyến thăm, Crazy leo lên mái nhà. Điều này tự nó đã khá mạo hiểm. Ngay cả khi bạn không quan tâm đến việc bị cảnh sát bắt, thì vẫn có nguy cơ rất cao, đặc biệt là mái nhà. Tiếng bước chân có thể nghe thấy rõ ràng trên cầu thang ngay phía trên đầu Crazy, nhưng sau khi chạy lên và gọi to xem có ai trả lời không ai để ý đến anh ấy. May mắn thay, anh ấy đã có thể bước đi không bị thương và tiếp tục tải lên các video về những chuyến thăm của mình đến những địa điểm bỏ hoang khá thường xuyên. The Birds of People là một kênh khám phá đô thị thuộc sở hữu của Berzaen và Marken. Hai người bạn đi khắp thế giới để tìm kiếm những tòa nhà bỏ hoang trong 10 năm qua kể từ khi kênh của họ hoạt động. Berzaen và Marken đã xây dựng được danh tiếng là một kênh đáng tin cậy, chỉ tải lên những thước phim chân thực về những chuyến khám phá của họ trong một phân khúc của YouTube thường bị ảnh hưởng bởi những thước phim giá rẻ tiền từ những người cố gắng có được 15 phút nổi tiếng. The Birds of People đã tồn tại như một trong những kênh đáng tin cậy nhất trong lĩnh vực này. Họ đã nổi tiếng từ những chuyến khám phá những địa điểm thực sự thú vị thay vì giả mạo những cuộc gặp gỡ rùng rợn hoặc bất cứ điều gì tương tự. Năm 2016, họ đã tải lên một video về chuyến thăm ban đêm của họ đến trung tâm Gameson ở Northport, Alabama, thường được gọi là bệnh viện Berzaen cũ. Từ năm 1939 đến năm 1977, trung tâm Gameson đã tiếp nhận hàng trăm bệnh nhân tâm thần và nổi tiếng vì điều trị họ khá khắc nghiệt, thường được gọi là tòa nhà rùng rợn nhất ở Alabama. Bệnh viện Berzaen cũ đã đóng cửa vào cuối những năm 1970 và kể từ đó được thiên nhiên phục hồi và trở thành điểm đến hấp dẫn cho những người khám phá đô thị từ khắp nơi trên thế giới. Khi Marken và Berzaen đến gần địa điểm bằng xe hơi, dường như không có ai xung quanh. Sau khi lái xe vòng quanh khu vực một lúc, hai YouTuber xuống xe để bắt đầu khám phá, chọn tầng hầm làm khu vực đầu tiên để khám phá. Sau hơn 4 thập kỷ bị bỏ hoang,
Toàn bộ khu phức hợp gần như bị phá hủy hoàn toàn, trong khi một số bức tường được bao phủ hoàn toàn bởi đủ loại hình graffiti, một số bức tường thậm chí không còn nữa, do tình trạng xuống cấp của ghi. Tình trạng của trung tâm này rất tồi tệ. Ở trung tâm, luôn có khả năng cấu trúc có thể sụp đổ và nhốt Berjan và Marken bên trong, nhưng khi họ đi lên cầu thang để khám phá tầng trên cùng, rõ ràng là một cấu trúc không vững chắc là điều nhỏ nhặt nhất trong số những mối lo của họ. Nhìn cầu thang này ra ngoài, ở đây có gì đó, có người ở đó, không thể nào phải nhìn thấy ánh sáng đó, họ ở ngoài đó, tôi thề bằng cả mạng sống của tôi ngay đó, tôi có nên chào hỏi không? Có người ở ngoài đó, chúng ta quay lại xe theo lối này, có người muốn nói chuyện với chúng ta đi xe ngay bây giờ. Khi máy quay lia đến cửa sổ, hình bóng một người đang cầm một chiếc đèn có thể được nhìn thấy trên cầu thang ở phía đối diện của tòa nhà. Đáng lo ngại là ngay khi những người tải lên tắt đèn của họ, người kia làm chính xác điều tương tự, cho thấy họ đang theo dõi và không muốn bị phát hiện. Rùng rợn nếu bạn tua lại cảnh quay đến khi các YouTuber đã đến tầng trên cùng. Bạn có thể thấy rõ một ánh sáng bên ngoài khung cửa sổ, nhưng không rõ liệu ánh sáng đó có đến từ cùng một người đã theo dõi họ sau khi gọi to mà không nhận được phản hồi hay không. Berjan và Marken quyết định quay lại xe của họ để tránh bị tấn công, hoặc tệ hơn nữa, thật khó để biết chính xác ý định của người kia là gì. Nhưng điều đáng lo ngại hơn nữa là không có chiếc xe nào khác trong khu vực khi họ đến và khi họ rời đi. Điều đó có nghĩa là bất cứ ai ở đó đã đến bằng đường bộ và có lẽ đã ở đó một thời gian. Bệnh viện Zickley là một bệnh viện tâm thần dành cho phụ nữ ở Lancaster, Anh, hoạt động gần 100 năm từ năm 1916 đến năm 2013. Nổi tiếng là một trong những bệnh viện tâm thần đầu tiên ở Anh đấu tranh cho việc điều trị nhân đạo cho bệnh nhân tâm thần. Bệnh viện Zickley tiếp nhận hàng ngàn bệnh nhân và sử dụng các phương pháp điều trị hiện đại như liệu pháp xốp điện để giúp đỡ bệnh nhân mắc bệnh tâm thần, một loạt các rối loạn từ trầm cảm nặng đến ám ảnh. Đáng lo ngại là ngay khi những người tải lên tắt đèn của họ, người kia làm chính xác điều tương tự, cho thấy họ đang theo dõi và không muốn bị phát hiện. Rùng rợn nếu bạn tua lại cảnh quay đến khi các YouTuber đã đến tầng trên cùng. Bạn có thể thấy rõ một ánh sáng bên ngoài khung cửa sổ, nhưng không rõ liệu ánh sáng đó có đến từ cùng một người đã theo dõi họ sau khi gọi to mà không nhận được phản hồi hay không. Berjan và Marken quyết định quay lại xe của họ để tránh bị tấn công, hoặc tệ hơn nữa, thật khó để biết chính xác ý định của người kia là gì. Nhưng điều đáng lo ngại hơn nữa là hãy cẩn thận, có ai đó ở đó, xem kìa, có thể cần ra ngoài. Xin chào, không có gì, mọi thứ ổn cả. Được rồi, bình tĩnh, giữ bình tĩnh, cái gì, họ không giữ bạn lại. Ra ngoài, những gì bạn muốn. Như thế đấy, anh ấy như thế đấy. Ngay khi một trong những thiếu niên gọi một người đàn ông có thể. Năm 2006, một người đàn ông 36 tuổi tên là Vincent Philin đang sống trong rừng như một kẻ chạy trốn gần Louviers, Nam Carolina, sau khi bị buộc tội lạm dụng con gái riêng của mình. Vào tháng 9 cùng năm đó, hắn ta nhìn thấy một cô bé 14 tuổi, một cô gái tên Elizabeth sa xuống xe buýt trường học, và kẻ bắt cóc cô, giả danh là một cảnh sát, đã bắt giữ cô với tội danh tàng trữ cần sa. Hắn dẫn cô đến nơi ẩn náu của hắn giữa rừng trong 10 ngày. Elizabeth bị xích lại và bị Fowler hành hạ trong hầm ngầm dưới nơi ẩn náu, một trải nghiệm chỉ có thể được mô tả là cơn ác mộng có thật. Tuy nhiên, cô gái vô cùng kiên cường trong suốt quãng thời gian khó khăn đó và đã nghĩ ra một kế hoạch để trốn thoát khỏi tình huống kinh hoàng mà cô đang gặp phải. Nếu muốn trốn thoát, Elizabeth biết rằng cô phải khiến Vincent thích mình. Trong vài ngày, cô giả vờ yêu Fowler và cuối cùng, kẻ bắt cóc đã mất cảnh giác, thậm chí cởi xích cho cô và cho phép cô chơi game trên điện thoại của hắn. Một đêm nọ, khi Vincent đang ngủ, cô gái trẻ đã lấy được điện thoại của hắn và gửi tin nhắn cho mẹ mình nói rằng cô đang ở trong một cái hố bên kia đồi Cham Hin, rằng có bom và bảo mẹ gọi cảnh sát. Sau đó, người ta tiết lộ rằng Philin đã lên kế hoạch dụ càng nhiều người càng tốt đến hầm trú ẩn để kích nổ bom và sát hại các sĩ quan đến hiện trường. Tuy nhiên, hắn ta đã không thể thực hiện được kế hoạch của mình. Chỉ vài phút sau, khu vực này bị bao vây bởi trực thăng và hắn ta buộc phải đầu hàng. Tóm lại, Elizabeth đã có thể tiếp tục cuộc sống của mình, còn tên quái vật tên Vincent Philin đã phải ngồi tù suốt quãng đời còn lại. Hắn ta chết trong phòng giam vào năm 2021. Vào tháng 12 năm 2023, một YouTuber tên Big Bang đã đến thăm nơi ẩn náu bỏ hoang, nơi xảy ra vụ án kinh hoàng. Ngay khi bước vào nhà, người đăng tải video đã tìm thấy một thứ vô cùng đáng sợ. Tôi nghĩ đó là chiếc ba lô của bé gái bị bỏ lại ở đây. Thật là một cảnh tượng đau lòng khi biết rằng điều đó đã xảy ra. Một chiếc ba lô của bé gái có thể được nhìn thấy trên sàn nhà bên ngoài nhà bếp. Mặc dù không thể xác nhận liệu nó có thuộc về Elizabeth hay không, có thể nó đã được đặt ở đó sau khi vụ án xảy ra bởi ai đó khác. Khi khám phá phòng khách, người đăng tải video tìm thấy thêm nhiều thứ rùng rợn khác, bao gồm một đĩa DVD phim kinh dị The Citizen Galaxy, một đồ trang trí Halloween bên cạnh một trong những chiếc ghế sofa, một con dao tự chế, một quả bóng chày bị gãy và một cây gậy. Rõ ràng, việc những vật dụng này bị bỏ lại càng đáng lo ngại hơn khi xét đến lịch sử của ngôi nhà. Thật đau lòng khi tưởng tượng rằng một số đồ chơi nằm rải rác trên sàn nhà có thể thuộc về cô gái mà Vincent Fowler đã bắt cóc. Trong phần còn lại của ngôi nhà, một số đồ vật và đồ nội thất,
bao gồm cả chiếc giường trong phòng chính, trông như được đặt ở đó muộn hơn nhiều so với năm 2006. Có thể ngôi đã bị những người chiếm dụng bất hợp pháp chiếm giữ, nhưng vì nó trống không vào thời điểm quay phim, nên không thể biết được những gì thuộc về Fowler, gia đình không chính thức của anh ta, nạn nhân và những người chiếm dụng bất hợp pháp. May mắn thay, sau khi được đoàn tụ với gia đình, cô ấy đã, năm 2006, Elizabeth đã sống một cuộc đời viên mãn, và người đàn ông đã gây ra tội ác tàn bạo đối với cô ấy đã phải trả giá cho nó. Đại lộ Hôn Tân là một con phố nổi tiếng rùng rợn bị bỏ hoang ở Cleveland, Ohio. Năm 1913, nhà thờ Battersea Hungary đầu tiên được xây dựng trên con phố đó, cuối cùng bị bỏ hoang và xuống cấp giống như những tòa nhà khác trên con phố đó. Vào tháng 4 năm 2016, thi thể của một người phụ nữ tên Jessica Coleman được tìm thấy ở đó sau khi cô mất tích. Nhưng thật không may, kẻ tấn công cô ấy không bao giờ được tìm thấy. Vào tháng 7 năm 2023, Curtis Sheehan đã đến địa điểm đó để quay phim về nhà thờ bỏ hoang cũng như phần còn lại của các tòa nhà trên đại lộ Hôn Tân. Từ những hình vẽ graffiti đáng sợ đến kính vỡ và những bức tường bong chóc, nhà thờ đáp ứng mọi tiêu chí mà bạn mong đợi từ một tòa nhà bỏ hoang rùng rợn. Khi mạo hiểm xuống tầng hầm, Curtis tìm thấy những dấu hiệu cho thấy ai đó đã ở bên trong nhà thờ, bao gồm cả một mô hình hành động của Melvin, chú hươu cao cổ từ Madagascar, rằng anh ấy nói rằng anh ấy không nhớ lần cuối cùng anh ấy đến địa điểm đó là khi nào, biết rằng anh ấy thường không đi một mình trong các cuộc khám phá của mình. Curtis đã đặt một số máy quay khắp nhà thờ và khoảng 10 phút sau khi bắt đầu cuộc khám phá, một trong những máy quay ở tầng chính đã ghi lại một thứ gì đó khá rùng rợn. Kỳ lạ ở trên lầu rõ ràng là cửa không tự nhiên đóng lại, và vì đêm đó trời không đặc biệt gió nên rõ ràng là có ai đó ở trong nhà thờ với Curtis, nhưng sau khi nhìn quanh một lúc, anh ấy không tìm thấy ai trong nhà thờ và quyết định quay trở lại bên ngoài để khám phá phần còn lại của các tòa nhà trên đại lộ Hôn Tân. Nếu nhà thờ đã trong tình trạng tồi tệ thì một số ngôi nhà thậm chí còn tệ hơn. Hầu hết chúng trông như có thể sụp đổ bất cứ lúc nào. Khoảng nửa giờ sau khi tham quan, anh ấy quyết định khám phá một trong những ngôi nhà đổ nát nhất trên khu phố, và khi anh ấy ở trong tầng hầm, cuộc khám phá đã có một bước ngoặt đáng sợ. Thực sự trông như nó ở ngay bên dưới ngôi nhà. Nó không thực sự là một tầng hầm vẫn rùng rợn. Xin lỗi, tôi không biết, không có ai sống ở đó. Nó có mùi như tôi biết có ai đó ở trong đó. Khi anh ấy đang khám phá tầng hầm, một âm thanh có thể được nghe thấy phát ra từ tầng trệt, và khi anh ấy quay lại để xem đó là gì, thì một người kéo rèm ra ngay lập tức, xin lỗi, chạy ra đường, và đó là lúc anh ấy nhận ra rằng mặc dù tình trạng tồi tệ của ngôi nhà được cho là bỏ hoang, thực ra vẫn có người sống trong đó với điện rõ ràng. Hầu hết, nếu không phải tất cả, các tòa nhà bỏ hoang trên khu phố đều có người ở. Những người không muốn anh ấy ở đó, điều mà anh ấy chưa từng gặp phải trong lần ghé thăm đầu tiên. Và với khám phá mới này, Curtis đã kết thúc một đêm vào tháng 2 năm 2020. Nhà thám hiểm đô thị Di Tâm Zadar đã khám phá một ngôi nhà bỏ hoang tại một địa điểm không được tiết lộ riêng với người bạn đồng hành khám phá Seeker Lake. Theo Di Tâm, ngôi nhà từng thuộc về một bà cụ đã qua đời. Trái ngược hoàn toàn với hầu hết các ngôi nhà bỏ hoang, hầu hết đồ đạc của người phụ nữ vẫn còn nguyên vẹn, cho thấy rằng ngôi nhà vẫn chưa trở thành nạn nhân của những kẻ cướp bóc và chiếm nhà trái phép. Những kẻ thường lấy những thứ không thuộc về họ khắp ngôi nhà. Hai người những nhà thám hiểm tìm thấy mọi thứ từ bộ đồ ăn và đồ bạc tuyệt đẹp đến những tấm thảm dệt cầu kỳ và một quầy quán bar đầy đủ tiện nghi dựa trên những cuốn lịch họ tìm thấy trong nhà. Ngôi nhà đã không có người ở kể từ tháng 8 năm 2018. Chỉ vài phút sau khi bắt đầu chuyến thăm, Jam và Si đã tìm thấy một điều vô cùng buồn và đáng lo ngại. Tôi luôn lo lắng về việc điều gì đó như thế này sẽ xảy ra. Và rồi nó đã xảy ra khi chúng tôi bước vào đây. Chúng tôi bước vài bước vào cửa và chúng tôi nhìn thấy thứ này trên mặt đất. Bây giờ, đối với những người không thể hiểu được, xin lỗi, hãy hiểu đó là gì, thì đó là một vết máu và bạn có thể thấy ngay đó có một cái khung tập đi. Vì vậy, thật không may, dường như người phụ nữ từng sống ở đây đã bị ngã nặng ngã xuống sàn nhà và đó là nơi bà ấy qua đời. Thật không may, điều đó vô cùng buồn đối với chúng tôi. Chúng tôi đã mất khoảng 20 phút để quyết định xem chúng tôi sẽ làm gì ở đây và bạn biết đấy, mặc dù vậy, cảm thấy kỳ lạ, chúng tôi nghĩ rằng chúng tôi vẫn cần phải kể câu chuyện này vì đây là một lời nhắc nhở tốt cho mọi người rằng bạn cần phải quan tâm đến những người thân yêu của mình. Có vẻ như người phụ nữ này đã qua đời và nằm ở đó không biết bao lâu trước khi được tìm thấy. Vì vậy, hãy quan tâm đến những người thân yêu của bạn. Các bạn ơi, ngay giữa hành lang, có thể nhìn thấy vết máu người trên sàn nhà cạnh một chiếc khung tập đi, cho thấy người phụ nữ lớn tuổi có lẽ đã bị ngã nặng và không thể đứng dậy. Thật đáng buồn, bà đã qua đời và thi thể của bà đã phân hủy trước khi có ai kịp cứu. Đó là một cái chết kinh hoàng, có vẻ như có dấu hiệu cho thấy các thành viên trong gia đình người phụ nữ đã cố gắng sắp xếp đồ đạc của bà sau khi bà qua đời. Nhưng nhìn chung, các đồ đạc khác nhau của bà vẫn còn nguyên vẹn, bao gồm cả đồ dùng trong phòng tắm, vẫn còn ở đó vào thời điểm quay phim. Thật khó để xem đoạn phim mà không có những cảm xúc mâu thuẫn. Mặc dù ngôi nhà rất đẹp và bạn có thể dễ dàng nhận ra rằng người phụ nữ sống ở đó với chồng là một người tài năng và hướng ngoại, thật đau lòng khi chứng kiến cách cô ấy ra đi. Nhìn chung,
Đoạn phim nên là lời nhắc nhở hãy thường xuyên hỏi thăm những người thân yêu của bạn mỗi khi có cơ hội, vì không ai đáng phải ra đi như vậy. Từ năm 2020, Am cùng Xander đã không còn như vậy nữa. Đó là kết thúc cho video hôm nay. Cảm ơn các bạn đã xem và giờ thì xin chào và hẹn gặp lại trong những vắt sau.